liệu Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có bất hòa vì căn hộ 250 triệu đô trong khu trường học. Những bất đồng về việc học hành của con trai họ đã châm ngòi cho một cuộc chiến ngầm về tài sản giữa các gia đình giàu có, dù có dồn bao nhiêu tâm huyết vào đó thì cũng đáng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã khơi mào một cuộc chiến ngầm giữa các gia đình giàu có về việc học hành của con trai. Đằng sau căn hộ 250 triệu nhân dân tệ trong khu trường học là sự xung đột giữa truyền thống Thượng Hải và lý tưởng tự do của Bắc Kinh, cùng bí ẩn về việc phân chia và sở hữu 9 bất động sản. Khi mối quan hệ gia đình trở thành quân bài mặc cả, con đường trưởng thành của đứa trẻ được khắc họa bằng dấu ấn của một cuộc tranh giành quyền lực. Sau 4 năm xa cách, cuộc gặp gỡ đầu tiên đã diễn ra đẫm máu. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hoàn toàn bất hòa về việc học hành của con trai, tương tường, âm thầm khơi mào một cuộc giằng co về lựa chọn giáo dục, phân chia tài sản và lợi ích gia đình. Theo nguồn tin nội bộ, mâu thuẫn bùng phát từ một căn hộ thuộc khu trường học cao cấp ở Thượng Hải trị giá 250 triệu nhân dân tệ. Mẹ Phùng Thiệu Phong nhất quyết muốn cháu trai được hưởng nền giáo dục quý tộc ở Thượng Hải, trong khi Triệu Lệ Dĩnh muốn đưa con trai về sống ở Bắc Kinh. Mâu thuẫn kéo dài 3 tháng cuối cùng đã biến thành một vở kịch gia đình giàu có về thanh lý tài sản và tranh chấp quyền sở hữu, xung đột triết lý giáo dục. Trường học Tinh Hoa Thượng Hải so với phương pháp tiếp cận quốc tế của Bắc Kinh. Gia tộc Phùng, một gia đình thương gia truyền thống ở Thượng Hải, rất coi trọng di sản gia đình. Mẹ Phùng Thiệu Phong đã lên kế hoạch cho cháu trai theo học tại một trường song ngữ danh tiếng ở Thượng Hải, tin rằng điều này không chỉ giúp cậu bé gia nhập giới thượng lưu mà còn giúp gia đình Phùng dễ dàng giám sát và kèm cặp cậu. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh, một đại diện của những người Bắc Kinh phiêu bạt, những người đã làm việc chăm chỉ ở Bắc Kinh nhiều năm, lại muốn cho con trai theo học tại đây. Bà tin rằng các trường quốc tế ở Bắc Kinh cung cấp nhiều nguồn lực hơn và cho phép trẻ em phát triển tự do, tránh xa ảnh hưởng quá mức của gia đình. Cuộc đấu tranh hướng Bắc này có vẻ như là một lựa chọn giáo dục nhưng thực chất lại là cuộc chiến giành quyền lực gia đình. Một người trong ngành phân tích, Triệu Lệ Dĩnh đã ổn định sự nghiệp và độc lập về tài chính trong những năm gần đây. Cô ấy không muốn con trai mình bị ràng buộc bởi các giá trị truyền thống của gia tộc Phùng. Trong khi đó, gia tộc Phùng hy vọng duy trì ảnh hưởng của gia đình thông qua cháu trai, thậm chí có thể liên quan đến việc sắp xếp thừa kế trong tương lai. Mối quan hệ ngầm, 9 bất động sản và học phí đào tạo cưỡi ngựa trở thành con bài mặc cả. Có thông tin tiết lộ rằng cặp đôi này sở hữu 9 bất động sản, 3 trong số đó được đăng ký cho con trai họ, nhưng quyền kiểm soát thực tế vẫn thuộc về gia đình Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong đã đề xuất phân chia lại tài sản, đe dọa sẽ ngừng cấp học phí đào tạo cưỡi ngựa hàng tháng 150.000 nhân dân tệ cho con trai, nhằm buộc Triệu Lệ Dĩnh phải thỏa hiệp về vấn đề nhà ở tại khu học chánh Thượng Hải. Phản pháo của Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn gay gắt hơn, cô yêu cầu một cuộc điều tra kỹ lưỡng về việc Phùng Thiệu Phong có chuyển nhượng tài sản cho mẹ thông qua việc thay đổi vốn chủ sở hữu công ty trong thời gian họ kết hôn hay không, trực tiếp chỉ ra vùng sắm trong hoạt động tài chính của gia đình họ Phùng. Một dòng thời gian được cư dân mạng phát hiện cho thấy Phùng Thiệu Phong trước đó đã bị chụp ảnh gặp gỡ một nữ giám đốc điều hành, mặc dù cả hai bên đều phủ nhận tin đồn, khẳng định đó là một cuộc họp kinh doanh, nhưng trùng hợp thay, vốn chủ sở hữu của công ty đã thay đổi vào khoảng thời gian đó. Tiết lộ này ngay lập tức gây xôn xao. Bề ngoài, họ đang tranh giành nhà ở trong khu học chánh, nhưng thực chất họ đang cố gắng ngăn chặn tài sản của mình bị tẩu tán. Đằng sau tranh chấp này là một cấu trúc vốn phức tạp hơn. Gia đình Phùng Thiệu Phong từ lâu đã tham gia vào lĩnh vực bất động sản và tài chính, trong khi Triệu Lệ Dĩnh cũng đang dần xây dựng đế chế kinh doanh của riêng mình thông qua đầu tư. Trong những năm gần đây, một số blogger tài chính đã phân tích rằng nếu con trai họ sống lâu dài ở Bắc Kinh với Triệu Lệ Dĩnh, quyền kiểm soát của gia đình Phùng đối với cháu trai sẽ bị suy yếu đáng kể, thậm chí có khả năng ảnh hưởng đến việc phân chia tài sản của gia đình trong tương lai. Bất chấp những ý kiến trái chiều từ người hâm mộ hai bên, không thể phủ nhận rằng mầm mống dẫn đến sự tan vỡ của cuộc hôn nhân này đã nhen nhóm từ lâu, từ cuộc hôn nhân hào nhoáng và việc mang thai đến con đường sự nghiệp ngày càng sa sút, và giờ là sự tan vỡ hoàn toàn vì chuyện học hành của con cái. Những cuộc hôn nhân giàu có không chỉ đơn thuần là chuyện tình cảm, chúng còn là sự tính toán tỉ mỉ về nguồn lực, giai cấp và quyền lực. Có lẽ khía cạnh đau lòng nhất của vở hài kịch có vẻ khoa trương này là việc con cái trở thành con bài mặc cả trong trò chơi của người lớn, khi giáo dục bị ràng buộc bởi hàng trăm triệu tài sản, và khi mối quan hệ gia đình trở thành yếu tố đàm phán, ai mới thực sự đặt tham vọng lên trên cái gọi là vì lợi ích của chính mình. Có lẽ đúng như cư dân mạng đã nói, khởi điểm của thế hệ ngôi sao hàng đầu thứ hai chính là sân chơi Sura bị cha mẹ họ xé nát. Cuộc tranh cãi này vẫn chưa ngã ngũ, nhưng điều chắc chắn là dù kết quả ra sao, con đường trưởng thành của đứa trẻ từ lâu đã in đậm dấu ấn của trò chơi giữa các gia đình giàu có. Từ sự ngọt ngào của Minh Lan truyện,
đến cuộc chia tay bất ngờ. Tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn đẹp như lần đầu gặp gỡ, nhưng hiện thực vẫn không thể nào thoát khỏi. 4 năm sau khi ly hôn, anh đã âm thầm trau dồi diễn xuất, doanh thu phòng vé 6,9 tỷ nhân dân tệ chứng minh năng lực của mình, và việc công khai mối quan hệ mới đã hé lộ sức hút thực sự của anh. Cuộc sống như một cuộc đua đường dài, và dù có thăng trầm, anh vẫn trung thành với vai trò diễn viên, cuối cùng đã được tuần báo điện ảnh công nhận. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chia tay đã 4 năm. Gần đây anh mới bộc lộ bản chất thật sự, có lẽ đây cũng là lý do vì sao bạn gái kém anh 19 tuổi lại kiên định theo đuổi anh đến vậy. Nếu cuộc sống luôn tươi đẹp như lúc ta mới gặp, tại sao lại có câu nói gió thu làm người ta buồn? Câu này chính là câu miêu tả chính xác nhất về cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Từ thông báo vui vẻ đến cuộc chia tay đột ngột, câu chuyện tình yêu của họ thực sự đau lòng. 4 năm sau khi Phùng Thiệu Phong chia tay Triệu Lệ Dĩnh, cuối cùng anh cũng mở lòng nói ra sự thật. Có lẽ đây chính là lý do vì sao bạn gái kém anh 19 tuổi lại tin tưởng anh đến vậy. Chúng tôi xa nhau 4 năm mà không nói với nhau một lời nào. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi từng được nhiều người ghen tị, giờ đây đã chọn những con đường khác nhau. Nhìn lại cuộc hôn nhân của hai người này, đây chính là bức tranh chân thực về câu nói, giá như mọi chuyện vẫn như lần đầu chúng ta gặp nhau. Năm 2016, họ dần nảy sinh tình cảm với nhau khi cùng quay bộ phim Tây Du Ký, Nữ Quốc. Lúc đó, có người nhìn thấy hai người nắm tay nhau leo núi, tâm trạng trông rất tốt. Như chúng ta đều biết, ánh mắt của công chúng sáng như đèn, và đoàn làm phim đã sớm nhận ra sự ngọt ngào giữa hai người này. Ngay cả các diễn viên phụ cũng nói trên mạng rằng hai người này dễ thương không chịu nổi. Tôi nghe nói hai người đã ở bên nhau khi họ quay Tây Du Ký, Nữ Quốc. Tại buổi họp báo ra mắt phim, một phóng viên đã đề cập đến tin đồn về Aaron Kwok và Aaron Kwok đã trực tiếp trả lời câu hỏi, tất nhiên là đúng rồi. Sau đó, họ cùng nhau quay bộ phim Minh Lan Chuyện, mối quan hệ của họ ngày càng bền chặt hơn. Năm 2018, mọi người vẫn say mê câu chuyện tình yêu của Thịnh Minh Lan và Cố Đình Giá. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh công bố kết hôn ngay bên ngoài vở kịch. Vào thời điểm đó, nhiều người hâm mộ đã rất vui mừng và ai cũng thở dài vì cuối cùng họ cũng được tận mắt chứng kiến tình yêu đích thực giữa cặp đôi này. Vào tháng 3 năm 2019, họ chào đón cậu con trai và đặt tên là Siang Siang. Đột nhiên, cuộc sống của hai người xuất hiện thêm một thành viên mới. Ban đầu họ cứ nghĩ rằng mình sẽ hạnh phúc như trong phim truyền hình. Thì ra những vấn đề trong cuộc hôn nhân đã bắt đầu xuất hiện và không ai ngờ nó lại phát triển đến mức này. Vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cặp đôi bất ngờ tuyên bố chia tay. Trong tuyên bố ly hôn, thái độ của cặp đôi này rất rõ ràng, như mọi người đều biết. Tôi không liên quan gì đến mấy chuyện nhảm nhí trên mạng và tôi cũng chẳng bị ảnh hưởng gì. Bình thường tôi bận rộn với công việc đến nỗi hiếm khi có thời gian bên nhau, nên tôi đã nghĩ ra cách và quyết định chỉ làm bạn với cậu ấy thôi. Mặc dù tuyên bố này có vẻ hợp lý nhưng nó vẫn khơi dậy sự tò mò của mọi người. Chuyện anh đang nói đến không phải là vụ bê bối chuyển phát nhanh của Phùng Thiệu Phong, đúng không? Quay ngược thời gian trở lại tháng 8 năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh mới sinh con chưa đầy 5 tháng. Triệu Lệ Dĩnh vô tình nhìn thấy một số tin tức giải trí về Phùng Thiệu Phong trong thời gian nghỉ ngơi. Tin đồn này bắt đầu từ một bài đăng, theo nội dung cuộc trò chuyện, có vẻ như một cô gái đã yêu một người đàn ông đã có vợ. Người đàn ông đã có vợ này luôn cảm thấy cuộc sống của mình giống như bị nhốt lại, thực sự ngột ngạt. Sau đó, cô gái nói rằng FSF đã tặng cô một món quà rất giá trị và cô đang lo lắng không biết nên tặng gì để đáp lại. Trong cuộc trò chuyện sau đó, cô gái trực tiếp nhắc đến tên của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong đến Thành Đô để quay phim và nói rằng cô ấy ra ngoài chơi và Triệu Lệ Dĩnh bị trầm cảm sau sinh. Ban đầu tôi nghĩ rằng không có lửa thì làm sao có khói, nhưng sau khi cư dân mạng tìm hiểu sâu hơn, tôi thấy mọi chi tiết đều trùng khớp. Trong thời gian đó, Phùng Thiệu Phong bận rộn quay phim ở Thành Đô, Triệu Lệ Dĩnh dường như trở nên rất nhạy cảm sau khi sinh con và thường xuyên rơi nước mắt. Có người suy đoán rằng cô có thể đã mắc chứng trầm cảm sau sinh. Khi cô gái tiết lộ tin tức, cô ấy có nhắc đến việc để tránh ống kính máy ảnh, Phùng Thiệu Phong đã trốn trong một chiếc hộp để gặp cô. Không lâu sau, người đưa tin đã lên tiếng làm rõ, nói rằng FSF thực chất có nghĩa là Pháp Thuận Phong. Nhưng xét theo những mô tả trước đó và sau đó, rõ ràng là không hợp lý khi nói rằng nó sẽ được gửi bởi SF Express. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn, một số phương tiện truyền thông đưa tin rằng ngay từ năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh đã liên hệ với luật sư để thảo luận về việc phân chia tài sản. Có lẽ giai đoạn đó đã bị ảnh hưởng bởi sự việc của Phùng Thiệu Phong. Trong một cuộc phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh có nhắc đến việc cô từng bị bạn trai phản bội. Điều này khiến cô cảm thấy rất đau đớn. Đối mặt với sự phản bội của người quan trọng đối với mình, cô ấy nói, chỉ vì tôi thích bạn không có nghĩa là tôi sẽ tin mọi điều bạn nói.
Kể từ khi ly hôn chồng cũ, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh ngày càng thăng tiến. Cô liên tiếp giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại giải Bách Hoa, giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong không cho ra mắt nhiều tác phẩm mới và có vẻ kín tiếng hơn nhiều. Gần đây, mọi người đều biết Phùng Thiệu Phong đã tìm được bạn đời mới sau 4 năm ly hôn và bí mật của anh cũng bị tiết lộ. Không có gì ngạc nhiên khi bạn gái anh, người kém anh 19 tuổi, lại theo đuổi anh tận tụy như vậy. Hãy trung thực và giữ mối quan hệ bền chặt. Vào cuối tháng 11 năm ngoái, một số phương tiện truyền thông đưa tin Phùng Thiệu Phong ra ngoài hẹn hò với một người phụ nữ và có vẻ rất thân mật, khiến mọi người đồn đoán rằng anh có thể đang có mối quan hệ mới. Sau một hồi tìm kiếm của cư dân mạng, người ta phát hiện ra rằng cô gái này có thể chính là nam diễn viên Châu Lâm Gia. Cô kém Phùng Thiệu Phong 19 tuổi và đã xuất hiện trong nhiều bộ phim truyền hình và điện ảnh như Cuộc Sống Tốc Độ, Người Vợ Tốt và Xin Chào, Ngọn Lửa Xanh. Không lâu sau, Chu Lâm Gia gửi tin nhắn nói rằng người trong video không phải là cô. Phùng Thiệu Phong không giải thích gì thêm, chỉ có studio của anh lên tiếng: "Hãy tỉnh táo và đừng quên theo dõi những cập nhật mới nhất của bộ phim mới nhé." Tôi cứ nghĩ đó chỉ là hiểu lầm thôi, nhưng không ngờ từ tháng 6 năm nay họ lại thường xuyên chụp ảnh chung và thân thiết đến vậy. Phùng Thiệu Phong đang ăn tối với người bạn Lý Á Bằng, sau đó đến một cửa hàng sửa xe. Anh ấy thực sự rất bận rộn. Vào tháng 8 năm nay, họ lại được chụp ảnh khi đi mua sắm cùng nhau. Trong nửa năm, Phùng Thiệu Phong đã chụp ảnh cùng bạn gái mới 4 lần. Xem ra bạn gái mới thực sự thích anh. Sau khi chứng kiến tài năng thực sự của Phùng Thiệu Phong, bạn sẽ hiểu tại sao anh ấy lại hấp dẫn đến vậy. Tôi mới nghe tin vào ngày 17 tháng 9 có tin tức cho biết Hàng Châu sẽ đăng cai tuần lễ phim thanh thiếu niên quốc tế Chiết Giang lần thứ 8 từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 9. Có 3 ngôi sao rất vinh dự khi được chọn làm đại sứ ánh sáng và bóng tối của tuần lễ phim: Trần Lập Quân, Hạo Lôi, Phùng Thiệu Phong. Khi nói về diễn viên, chúng ta thấy vũ khí ma thuật độc nhất vô nhị của Phùng Thiệu Phong. Anh đã giành giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa lần thứ 33 cho vai diễn trong bộ phim Úp Tâu Tầm. Từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chia tay, anh trở nên rất kín tiếng. Nhiều người đã quên rằng thực ra anh là một diễn viên rất giỏi. Tân Chí Lôi bất ngờ giành được giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Venice. Toàn bộ ngành giải trí đều chú ý đến cô. Tuy nhiên, dường như mọi người đều bỏ qua Phùng Thiệu Phong đang đứng cạnh Tân Chỉ Lỗi trên thảm đỏ. Trong tác phẩm Mặt Trời Mọc Trên Bầu Trời, ông sẵn sàng đóng vai phụ và sẵn sàng lùi sang một bên. Khi Tân Chí Lôi đoạt giải, so với tranh cãi do biểu cảm của Trương Tùng Văn gây ra, Phùng Thiệu Phong lại kín tiếng hơn nhiều. Anh lặng lẽ chúc mừng chân thành. Tuy nhiên, bất chấp hình ảnh thoải mái của mình, ông thực chất là trụ cột hỗ trợ cho thế hệ diễn viên nam sau năm 1975. Doanh thu phòng vé của các bộ phim có sự tham gia của nam diễn viên này đã vượt quá 6,9 tỷ nhân dân tệ, và ở lĩnh vực phim truyền hình, anh cũng tham gia vào nhiều bộ phim truyền hình ăn khách như Hoàng Cung, Lan Lăng Vương và Minh Lan Truyện. Hiện tại, bộ phim truyền hình Position có sự tham gia của anh đang rất được yêu thích và nhận được sự hưởng ứng nồng nhiệt từ khán giả. Những nỗ lực và thành tựu của anh trong ngành giải trí chính là vốn liếng mạnh mẽ nhất của anh. Đối với Chu Lâm Gia, điểm này đặc biệt hấp dẫn cô, và có lẽ đây là lý do tại sao cô lại quyết tâm như vậy. Nhìn lại cuộc đời Phùng Thiệu Phong những năm qua, anh đã trải qua những khoảnh khắc huy hoàng trong Cung Điện và Minh Lan Truyện. Cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh vừa ngọt ngào vừa tiếc nuối. Sau khi ly hôn, anh chọn cách sống khép kín và bình tĩnh lại. Ông không gục ngã vì tranh cãi, cũng không từ bỏ sở thích của mình vì sự im lặng. Tôi từ từ duy trì những kiến thức cơ bản của một diễn viên và nhờ đó có thêm nhiều cơ hội mới. Ngày nay, lời mời tham dự tuần lễ phim như một món quà đặc biệt luôn đồng hành cùng anh. Nó không chỉ là lời khẳng định cho những nỗ lực của anh, mà còn là phần thưởng xứng đáng nhất cho sự kiên trì bền bỉ theo thời gian. Cuộc sống giống như một cuộc đua đường dài, lúc lên lúc xuống. Thỉnh thoảng vấp ngã là chuyện bình thường, nên đừng quá nghiêm trọng hóa vấn đề.